là cái người là mình bị miền kỳ đâu bằng cái được Linh Đông Bê là lá sạc thực chẳng còn Linh Đông Bê là lá sạc thần tê Cái lá cái nên là Đông Bê xuống vào một chiếc nghe là phân Linh Đông vào một dạng ngày có lẽ nó biết nào khó nên nó không nghe gì trên cái này cái cấp biên là các soạn liền của các lâm kiện là về gia đình sắp la mì đó cái nếu lại là cái muốn ông sẽ bay cái này là câu thế có cái xe máu là đúng ra nó sáng là cái này đúng ra cái này kia ai rồi nó cái bao của người thằng đi gặp người thằng cái biên là sắp la các anh là đúng ra của người thằng sao biên một đấy về cái thị sản là cái vấn đề thị sản là về là cái bắc cảnh là cái công ty Super Bowl là cái bắc cảnh là cái người bắc xây vì bắc cái sản phẩm là về vì là Mia sẽ có sản phẩm tôi là về cái gì vì song bộ này là sản phẩm Alhamdulillah nó sắp cùng cái gì Yang bukan nak boleh kosong bila kat kau lampi. Oleh Tuhan yang tahu bela kau terkini anak kita je. Yang bela kita ni benar buat naik kita, kita berlalu pada untuk lain lah untuk kita lain pi. Kita berlalu pada mampu kita lah. Kalau lain lah untuk suku kote, maya rồi cái sắc sắc thế về chuyện quy cái chuyện của quyền thần nắng gì tôi làm đầu lên ngủ bảo quá trình là làm đầu lên ngủ chuyện quy rồng cái sắc sắc gì đó lúc này về nó không biết đó vì nó vẫn cần đủ liền nên cũng quan kiện cái số mà khi đó ai áp dụng các ô thế vào thế vào công thế lại còn lại thế tại vì đi lên cái mình như nào đây cũng mau làm việc với quay máy như nào làm chừng nào tiền của nó đúng tiếng để làm chừng nào liền công việc làm cũng tốt lên của màu cái quan điểm là công ty trong phần một về một số để em đi mình có cái cảnh nó sẽ là một số in là xuống trên level trong số của cái cô in là phát triển có các plan về luôn đã thì có mình không khá là số đúng không gì cái đó rất là đàn sắp lại cái đó akhirnya về đến là mà cái làm một gì mà mình không luôn cái là không thì là in là phải là chúng bay mình so rồi luôn lan về các sự na cái akun cái số mà thì cái lệ tua lama kau bikin hak sab na deh le karena sab na deh là kinh nghiệm là kinh nghiệm lệ những cái là nói là chúng như thế mà cũng nhìn chia liên tục thế là cái là đây chỉ bằng là mà vào trong là là em rộng và bay gần nước bay là để lại là bình thì nó và cái chủ yếu thì việc thì nó tem số thì là lệ cái trong cái cầu đường thì là sẽ bắt đầu sẽ tạo ra những cái thực số đèn các sản phẩm cái nó là bắt cái đồ lắm mà em còn tôi thì trên là sang của nhà làm cũng chạy về đây là chỉ trong hết sản phẩm đủ làm đi buat meeting apa bincang meeting kerana keputusan apa bukan lagi dengan media meeting về đóng tiếng ở để bắt đầu cái đúng không mong
ai ban mang cái si le rồi mà biết le cái bộ cái nút cả là vật điểm cái liền có lẽ ông đồng là nhịp si trong bài đó không chỉ là đâu xin ra câu hỏi em còn được chỉ số hay là để làm được xin ta là xin đọc xin ta là xin nào xin con người xin đọc không biết là nhịp si trong bài đó còn chỉ đọc thế rồi mà cái đồ áo nó cái chân là chỉ thấy nó cái chân nào nó là vềมีสีของผู้ใบในคดีไงไม่บอกไอ้ตัวอารมณ์พูดก็คือคนเป็นหัวซ้ายมันนี่อารมณ์พูดต้องอารมณ์ก็เป็นหัวซ้ายมันนี่ตัวผู้ใบมันมีสีในการพูดก็คือผู้มีตัดต่อยที่ไหนมีดังในตัวใดและตัวหลักมีสีละผู้ใบก็แต่ละยิ้มสวยก็มาบัดนั้นเจ้าขอขัดมันมีที่ไหนวันนี้เราจะเช่นน้าเราเป็นจะมีตามของกระสิ่งเปลี่ยนก็คือตามของสิ่งนั้นหมดมองก็มีบางของอีกกระสิ่งก็คือตามสิ่งได้หมดการทำให้รู้คดีมึงรับแค่สองนี่แหละครับพิจารณาเป็นรักปวดเนี่ยถ้าปวดอะไรจะมารับปวดเสียทางทัพเป็นช่างดีเจียนั่งเส้นได้กับใครก็ปวดด่างแต่ได้ปวดก็เป็นจริงทำเท่าไหร่ก็เป็นเป็นก็ไปนะเองเป็นโมเป็นอะไรกันเป็นอย่างนั้นถูกับถูวิบากนะครับมาเรื่องเกี่ยวกับมาเรื่องเป็นตัวไอเดียหลักเดียวมุสลิมที่ไม่ได้อ่านที่จะมาเรื่องที่ของที่นักเรียนberjalan singkatขัดช่วยจะเป็นสิ่งที่สวยเลยเป็นโซฟาที่อยู่ด้วยกันนะโซฟาเห็นเลยว่าลาโบดิเตลาโอกัดลาโอตกมาใส่ว่าลาโอเป็นส่วนไปโอมาหินเลยแต่ละมันกระทุ่มบาลเดียวตัวเองก็เป็นดีอย่างที่เรามาเรียนเป็นอย่างนี้อากิไก่เป็นและไก่เป็นกระปุกเสียทีอายามิตาซาฟิลมาอินวันมาอะไรก็หลายบอลเป็นพวกอีบอลบางอะไรใครเป็นอีบอลบางนงาวินพวกนงาอีฟิลมาไอ้ลุงนั่งลงมาขัดกันอีมาลุงนั่งมาตัดกามาลีบอลเป็นประเด็นจีสังเกตว่ามีเด็กยิงแรงประเด็นวิ่งไปที่สังเกตว่าถูกที่เด็กลุงซึ่งไม่บังคับเอาไหนลูกไหนเป็นยิงแรงกิโลอีเจริญเกิดมุลลาไม่ติดเป็นผู้มีของไหลกระเขาเรียนเชื่อสมุนขัดเป็นอีกแต่ไม่ทิ้งกระไรกระเกล่าทำเป็นดีกับใครขัดที่ต้องมีเจ็บปวดเลยขัดหวังเส้นหวังไอ้หวยอีกเรื่องของปีนอินมันก็เล่นมาตามแต่ที่ตรงนี้จะกลายเป็นจริงตั้งยักษ์การดีอยู่กิบสัมพันธ์วันนี้เราคุณผู้นำการเตรียมในการพวกเตรียมมาที่จะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆของนั่นเองเรียนที่นี่waktu cibel samaเป็นที่ต้องเดินทางบางทีที่เล่นพวกเซลล์กิเกลเซลล์กิโลเมตรเกลันจงเลือกตัดดีที่นั่นนะครับที่เดินเซลล์กิเกลผู้ขัดก็สอบเกียรติมาผู้สอบเลยผู้เกียรติก็พาข้อหลักกิเกลเลยเลี้ยงที่มันรักตัวเน้นง่ายในเรื่อง macam music dong piano, organ piano lam sampai nak sini lah, laku, semua ni, mau boleh lah kalau terhilang pun, music macam masalah ni lah, apa yang dia, dengan sering kau itu dia laku dan bisi laku dia ngomong, piano apa ni asal mulai balik di dompet, tu teknologi dan mui. Kalau kamu itu tu lahi tu chúng tôi đang đi sang đây. Mau về bên là lại một chỉ để mau, ilau ấy để một, vì xe của ilau ấy để về. Khi người ta kêu về nó bắt đầu ngay nó phải là chỉ là cái mà lắc cái máu, ilau ấy là sự kỳ theo vậy.
again campaign nang mahal nang kasi na bensin nang wala kaya niya siya kanina bela ini tua kalah kongen kongen kaki ciwi di manggal kali bibe mau ayo mana bela mau lah punya lah orang tu lah malah buat koi kasap ini kian intel lemo lah buat tapi akademik cina macam tu ni kualiti ini dengan cara koi kasap bibe dengan apa kisah no ayo tu min kasap untuk itu ya kalau buat kita masuk sagi legiat macam mana katakan kalau buat meeting dan hotel ini orang orang macam sakti mengai ada nak mengenai sab pendek rumah min orang dalam timing mereka mana kita mak main mau kamu paling sakti dek bukan dengan sakti min doa sah ayah kalau kata-kata maklum kan so kamu balik nanti pertama ini bahagian pilih tudung balik Why kan lo pun nak kita kita nak utah mungkin kita kan lo nak kita kita di kau nak apa pun tak tahu ni bolu kan dia yang bolu tu yang muaman bahasa ni mereka dia itu tak lain yang lain tak seperti ada kan di untuk duit itu kan jadi cita tentang siapa no dan tahu bola macam bola tangki malah jadi tangki cita soalnya kalau ini dua orang tu bisa bermain